Lấy anh em nhá, mới về được con mi cũng gọi là tam hoàng đấy anh em ạ. Mũi trường cao cờ. Anh em cần IB nhá. Con chim thuần 95% rồi. Nó tốt. Về anh em chăm lột xong bộ lông này thì quá đẹp luôn. Anh em nào cần IB nhá, giao lưu anh em, con này hơn 3 đồng tí thôi.